Nếu bàn phím của anh em đang sử dụng tại nhà có hiện tượng đơ, giật, lag, ấn không ăn, ấn nhiều lần mới ăn một lần thì hãy xem ngay video này nhé. Mình sẽ hướng dẫn cho anh em cách xử lý nhanh chóng mà không cần đem ra ngoài tiệm. Nếu bàn phím của anh em đang sử dụng mà có tính năng hot swap mà gặp lỗi trên thì rất đơn giản. Anh em chỉ cần nhổ cái switch đó lên và thay vào bằng một cái switch mới. Thì mình cá là 90% sẽ hết bệnh. Còn nếu không hết, liên hệ ngay với Mark Pin Gear, bọn mình sẽ hỗ trợ cho nhé.